Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm kem tại nhà thật là đơn giản. Mình không cần phải có máy làm kem, mình vẫn làm được. Với hai công thức là kem dừa và kem sầu riêng. Đồng thời, Diễm chia sẻ luôn cách làm bánh mì ngọt để ăn chung với kem. Đây là món ăn ngày xưa mà Diễm rất là thích. Nghe lạ nhưng mà ăn ngon lắm luôn. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món này với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm kem dừa trước, thì mình cần có kem tươi và nước cốt dừa. Kem tươi thì mình dùng cái loại nào mà có cái hàm lượng chất béo của nó từ 36%, cái này tới 37% luôn nè, thì mình làm kem nó sẽ ngon. Nếu mà nhà mình nhiệt độ nóng thì kem này mình nên để vào trong tủ đông đá khoảng 15 phút thì mình lấy ra mình làm, mình đánh nó sẽ dễ bong, nó ngon hơn. Về nước cốt dừa thì mình sử dụng coconut cream cho nó béo. Và nếu mà có thời gian mình cũng nên để nước cốt dừa vào trong tủ lạnh thì khi lạnh mình đánh bong kem nó dễ hơn. Lấy một cái tô to đó, Diễm cho vào 100g đường bột. Mình nên sử dụng đường bột để đánh kem nó dễ tan và Diễm thấy nó ngon hơn. 200ml cốt dừa, cái này Diễm để trong tủ lạnh nè, thành ra nó đông lại như vậy. 300ml kem tươi thiệt là lạnh luôn. Và mình dùng máy đánh trứng mình đánh cho nó bong lên thôi. Đầu tiên thì mình bật cái tốc độ nhỏ để tránh cho nó bị văng ra ngoài đó. Sau đó mình cứ tăng lên từ từ và mình để cái tốc độ cao nhất cho tới khi mà mình thấy kem bắt đầu nó đặc lại. Lúc mà mình quay cái cây đánh mình thấy nó tạo những cái vân như vậy nè là được, rất là dễ luôn. Đừng có đánh bông cứng quá cũng không ngon ha. Mình đánh bông lên như vậy để tạo cho kem khi mà nó đông cứng thành đá nó có một cái độ xốp. Còn nếu mà mình đánh mà nó mềm quá thì nó giống như nó dễ bị lại đá đó. Sau đó mình cho kem ra hộp, thì cái hộp này của Diễm nó là 1,1 lít nè. Và mình sẽ cất vào trong tủ đông đá ít nhất là 8 tiếng ha. Và thường Diễm thấy nếu mà mình để qua đêm trên 12 tiếng thì cái kem nó mới đông cứng, nó mới ngon. Diễm sẽ để thử cái hộp kem này trong tủ đông đá 8 tiếng. Tí xíu nữa mình sẽ so sánh với lại cái hộp kem mình để cái thời gian lâu hơn. Bây giờ mình đi làm kem sầu riêng. Thì Diễm có 200g sầu riêng. Cái này sầu riêng cũng đông đá Tốt nhất mình nên để vô trong tủ đá hoặc tủ lạnh cho nó lạnh để mình đánh kem nó dễ bong. Để tạo độ ngọt và béo cho kem thì mình sử dụng sữa đặc có đường. Diễm dùng 180g. Mình có thể nếm lại tại tùy sầu riêng nó ngọt hay là nhạt đó. Diễm dùng 180g này thì Diễm thấy rất là vừa. Mình dùng máy xay sinh tố hoặc là cái máy cầm tay như Diễm nè. Mình xay cho cái sầu riêng nó nhuyễn, nó hòa đều với lại cái sữa đặc là được. Nếu mà mình thích ăn còn cảm nhận miếng sầu riêng thì mình không cần phải xay cho nó nhuyễn lắm. Sau đó mình cho 300ml kem tươi vào. Kem tươi này mình cũng phải để trong tủ lạnh cho nó thiệt là lạnh nha. Rồi mình bật máy lên, mình đánh cho nó bong lên thôi. Thì cũng giống như là kem dừa đó. Mình đánh cho tới khi mình thấy cái kem này nó tạo thành những cái vân. Thì kem sầu riêng Diễm thấy đánh nó lâu đặc hơn là kem dừa ha. Đó, nó đặc như vậy là được. Lúc trước nếu mà mình nghĩ làm kem mình thấy rất là khó. Diễm cũng có cái máy làm kem luôn. Nhưng mà Diễm thấy làm như vậy rất là tiện và kem ăn ngon lắm luôn. Không có thua gì mình sử dụng máy hết. Sau đó mình cũng cho ra hộp Thì cái hộp kem này Diễm sẽ cất vào trong tủ đông đá qua đêm luôn. Để tí xíu nữa mình so sánh với lại cái hộp kem dừa mà mình để 8 tiếng thôi. Diễm chia sẻ thêm cái công thức bánh mì ngọt rất là đơn giản luôn để mình ăn chung với kem. Thì ở đây Diễm chỉ chia sẻ ngắn gọn thôi. Tại vì Diễm có nhiều video chia sẻ bánh mì ngọt rồi đó. Thì mình có cái hỗn hợp đường, muối, dầu, bơ và sữa. Mình bắt lên bếp, mình làm cho bơ nó tan. Sau đó mình để cho hỗn hợp này nó thật là nguội Diễm có để cái link trong phần miêu tả video cách làm nếu mà mình muốn xem thêm. Về bột thì mình sử dụng 500g bột bánh mì và 8g men nở không cần kích hoạt. Mình khuấy lên cho đều. Sau đó mình lấy cái hỗn hợp sữa bơ đó đã nguội. Nhớ kiểm tra nha, không có để nóng tại vì nóng sẽ làm chết men đó. Cho vào bột thì mình trộn cho thật đều cho tới khi mình thấy không còn bột khô nữa thì mình để cho bột nghỉ 10 phút. Sau 10 phút mình mang ra mình nhồi bằng tay hoặc là bằng máy đều được. Nếu mà nhồi máy thì mình nhồi ở tốc độ thấp trong vòng khoảng 20 phút cho tới khi mà mình thấy bột nó róc khỏi cái thành của cái thau nhồi bột đó. Còn nếu nhồi tay thì thời gian cũng gần như tương đương cho tới khi mình ấn vào mình thấy cái cục bột mình nó có cái độ đàn hồi tốt là bột đạt.
thì bột này nó sẽ hơi dính tay ha. Lấy ra khỏi cái thao á, thì mình nên đập cái khối bột lên mặt phẳng nè. Đây cũng là cái cách cho những ai mà mình nhồi bột mà mình thấy bột nó không có tạo thành khối được đó. Mình đập như vậy khoảng từ 10 tới 20 lần thì khối bột nó sẽ săn chắc lại. Mình vo lại cho tròn, sau đó mình lấy một cái khăn á, mình đậy, mình để cho bột nó nghỉ 20 phút là mình mang đi mình chia bột. Mình chia bột ra làm 15 phần bằng nhau thì mỗi phần nó khoảng 65 gram á, Diễm cho vào trong cái khuôn. Sau đó mình mang mình ủ cho bột nở gấp đôi thì cái thời gian nó từ 90 cho tới 120 phút. Bột nở đạt á, là khi mà mình thấy mình ấn vào nó đàn hồi rất là tốt. Thì cái này mình nên ủ cho nó nở thiệt là to đó, thì cái bánh khi mà nướng xong nó sẽ mềm rất là xốp, ngon lắm. Sau đó mình sẽ lấy một cái trứng gà và một muỗng canh nước á, mình lấy luôn lòng đỏ và lòng trắng nha. Mình đánh cho đều, mình phết lên trên cái mặt bánh. Sau khi phết bánh xong á, thì mình mang bánh mình đi nướng liền luôn. Lò nướng để nướng bánh thì mình nên làm nóng trước nha, khoảng 10 phút trước khi mà mình cho bánh vào lò. Cái bánh này mình sẽ đặt ở cái rãnh thứ hai của lò từ dưới đếm lên. Và mình nướng ở cái nhiệt là 180 độ C, 356 độ F trong vòng từ 17 cho tới 20 phút. Nếu mà sau 10 phút mình thấy cái mặt bánh vàng á, thì mình lấy cái giấy nhôm mình đậy lên trên mặt bánh và mình tiếp tục mình nướng nha. Tại vì cái bánh này là bánh mì ngọt, vì vậy nó rất là nhanh vàng mặt. Bánh này là Diễm nướng được 18 phút nè. Vừa lấy ra thì trên mặt bánh mình thấy nó cứng, nhưng mà mình rờ mềm lắm luôn á. Mình sẽ để cho bánh nó nguội nha, tại vì bây giờ mình lấy ra mình ăn liền thì nó mềm, rất là mềm. Cái này là Diễm để nguội được 30 phút rồi nè. Rất là mềm, xốp và ngon. Để mình xé ra thử, lúc mà cầm xé không dám cầm mạnh luôn tại vì nó mềm lắm. Với công thức này á, mình để sang ngày hôm sau bánh vẫn ngon á, không hề bị khô cứng. Khi ăn á, thì mình cắt cái bánh này ra làm đôi và mình sẽ cho kem vào ngay giữa. Hồi xưa ở Việt Nam thì cái ổ bánh mì nó nhỏ hơn đó, mình không có cái khuôn thì Diễm thấy mình làm như vậy cũng tiện lắm. Đây là hộp kem dừa mà Diễm cất trong tủ lạnh được 8 tiếng nè. Nó đã đông lại nhưng mà chưa thiệt sự đông cứng ha. Lúc mà mình múc á, mình thấy nó mềm, nhưng mà ở bên dưới á, Diễm thấy nó còn chưa có được đặc lắm. Và nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng á, thì như vậy lúc mà mình múc kem ra, kem nó tan nhanh hơn. Trong khi cái hộp kem sầu riêng này á, Diễm để được 16 tiếng luôn nè. Đó, mình thấy múc á, thì nó khó hơn, nó cứng hơn, nhưng mà mình đợi khoảng chừng 5 phút là mình múc rất là dễ. Kem này á, mình có thể cho vào trong một cái khuôn lớn để mình múc ra từng cục như vậy, hoặc là mình chia ra thành từng cây kem nhỏ đều được ha. Để hấp dẫn hơn á, mình cho tí xíu sữa đặc có đường lên trên nè, thêm đậu phộng rang vàng nữa, béo béo giòn giòn thơm thơm. Làm món này á, làm Diễm nhớ lại ngày xưa lắm luôn. Hồi còn nhỏ đó, mỗi buổi trưa đó mà nghe cái tiếng len keng là biết chú bán kem sắp tới rồi. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được kem và bánh mì thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.